Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách chúng ta sẽ tắt thông báo ngày sinh nhật của bạn thân chúng ta ở trên ứng dụng Zalo với bạn bè, và cũng như là tắt thông báo sinh nhật của bạn bè của chúng ta khi mà chúng ta sử dụng ứng dụng Zalo nha. Đầu tiên thì các bạn sẽ mở ứng dụng Zalo trên điện thoại của các bạn lên, và trong ứng dụng Zalo các bạn chọn là phần cá nhân. Trong phần cá nhân này các bạn chọn là phần cài đặt. Ở đây trong phần cài đặt này các bạn chọn là phần là quyền riêng tư. Thì trong cái phần quyền riêng tư này nó sẽ có luôn một cái mục là mục sinh nhật, các bạn chọn là phần là sinh nhật. Ở đây thì nếu như các bạn để chế độ là hiển thị ngày tháng năm sinh thì nó sẽ có thêm một cái mục nữa, đó là thông báo, báo cho bạn bè về sinh nhật của tôi. Thì nếu như mà các bạn vẫn muốn để hiển thị ngày tháng năm sinh ở trên Zalo và các bạn không muốn là bạn bè các bạn có thể nhận được thông báo về ngày sinh nhật thì các bạn tắt cái phần này đi, các bạn gạt cái phần là báo cho bạn bè về sinh nhật của tôi. Hoặc là các bạn có thể là bấm cho mình vào cái phần đó là không hiện. Thì khi các bạn để không hiện như thế này thì mặc định cái phần thông báo về sinh nhật của các bạn thì nó sẽ bị tắt đi. Rồi tiếp theo thì các bạn sẽ tắt cái thông báo sinh nhật của bạn bè ở trên Zalo, thì các bạn sẽ quay trở lại, các bạn chọn cho mình vào cái phần đó là thông báo. Ở đây thì nó sẽ có cái mục đó là sự kiện, các bạn sẽ tắt cái mục là báo cho tôi về sinh nhật của bạn bè, các bạn tắt cái phần này đi. Và như vậy là trên đây là mình vừa hướng dẫn các bạn cách chúng ta sẽ tắt thông báo về ngày sinh nhật của bạn ở trên Zalo, cũng như là tắt thông báo về sinh nhật của bạn bè